Trong khi cư dân Kherson mắc kẹt giữa hai làn đạn ở sông Dnipro, quan chức Ukraine và WHO cảnh báo về hiểm họa sinh tử đối với hàng triệu người khác ngay lúc này. Thử thách này là gì? Song song đó, Nga và Ukraine báo cáo bước tiến mới ở miền Đông, tiếp tục đối đầu không khoan nhượng. Theo Reuters, tướng chỉ huy Nga gánh áp lực nặng nề sau cuộc rút quân ở Kherson. Điện Kremlin nói gì về khả năng tiếp tục động viên quân dự bị? NATO cảnh báo Trung Quốc đang nỗ lực kiểm soát cơ sở hạ tầng chiến lược ở phương Tây. Theo Fox News, Trung Quốc ngày càng tăng cường khả năng oanh kích tới đất liền Mỹ với tên lửa đạn đạo JL-3 đầy uy lực, cụ thể ra sao? Mặt khác, Trung Quốc cho biết không phản đối Mỹ hợp tác với các nước ven Biển Đông. Các tin tức khác, máy bay rơi xuống khu vực dân cư ở Colombia, nhiều người thiệt mạng. Indonesia tìm kiếm cứu nạn sau trận động đất. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình quốc tế. Thưa quý vị, dòng sông Dnipro chảy qua thành phố miền nam Kherson của Ukraine nhìn có vẻ hiền hòa êm ả, nhưng lại là nơi chứng kiến các màn đọ súng dữ dội bậc nhất của Nga và Ukraine trong cuộc xung đột gần tròn 9 tháng. Dù vậy, vào ngày 21 tháng 11, nhiều cư dân sống ven sông chia sẻ với Reuters, họ đã không còn cảm thấy nao núng hay quá sợ hãi trước những tiếng nổ vang dội. Kherson do lực lượng Nga kiểm soát trong gần 9 tháng, nhưng đến ngày 11 tháng 11, họ tuyên bố hoàn tất rút quân khỏi bờ Tây sông Dnipro, bao gồm Kherson, để lại quyền kiểm soát thành phố này cho phía Ukraine. Hôm 21 tháng 11 vừa qua, Reuters ghi nhận nhiều cư dân đã xếp hàng ở khu vực ven sông để chờ nhận nước uống. Bà Marina Zadanova, 67 tuổi, chia sẻ về cuộc sống giữa khói lửa giao tranh. Họ bắn liên tục, nhưng chúng tôi có thể làm gì đây? Họ bắn và chúng tôi phải chịu đựng. Những ai sợ hãi đều đã rời đi, nhưng những người ở lại thì không còn cảm thấy quá khiếp sợ nữa. Artem Suvorov cùng với gia đình cũng cư ngụ ở ven sông. Anh cho biết vẫn cảm thấy sợ hãi với tiếng nổ, nhưng đã quen dần. Nga vào đầu tháng 11 thông báo rút 30.000 binh sĩ khỏi thành phố Kherson về phía đối diện sông Dnipro. Moscow khẳng định việc rút quân mang ý nghĩa chiến lược và không gây tổn hao một quân nhân nào. Đây là đợt rút quân lớn thứ 3 của Nga sau khi lui binh ở vùng ngoại ô thủ đô Kiev và rút khỏi thành phố Kharkiv. Hiện Nga vẫn kiểm soát khoảng 20% lãnh thổ Ukraine và tuyên bố chiến dịch quân sự đặc biệt sẽ hoàn thành các mục tiêu đề ra. Giao tranh dữ dội vẫn nổ ra ở thành phố Kherson với hàng loạt vụ nổ được ghi nhận trong ngày 21 tháng 11. Theo tờ Guardian dẫn báo cáo của Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko. Lực lượng Nga hiện củng cố phòng thủ dọc theo bờ đông sông Dnipro và xây dựng thêm lũy hào, công sự ở sâu trong khu vực do Moscow kiểm soát. Ông Dmytro Pletechuk, một phát ngôn viên cho cánh quân miền Nam Ukraine cho biết, các màn song đấu pháo binh vẫn tiếp tục, giao tranh vẫn tiếp tục. Kherson đang là một mặt trận vô cùng ác liệt. Không chỉ có đạn pháo vô tình, người Ukraine còn đối mặt với một hiểm họa sinh tử khác, đó là sự khắc nghiệt của mùa đông. Theo báo Guardian, chính phủ Ukraine đang khẩn cấp sơ tán người dân khỏi các khu vực vừa tái kiểm soát ở hai tỉnh miền Nam Kherson và Mykolaiv, do lo ngại hệ thống cơ sở hạ tầng bị tàn phá trong xung đột sẽ không thể che chắn cho mọi người vượt qua mùa đông buốt giá. Nhiệt độ có thể giảm xuống tới âm 20 độ C. Phó Thủ tướng Ukraine bà Irina Vereshchuk cho biết quân Nga suốt nhiều tháng qua đã tập kích dữ dội vào hai tỉnh miền Nam Kherson và Mykolaiv. Vì vậy, người dân ở đây được khuyến nghị sơ tán tới các nơi an toàn hơn ở miền Trung và Tây Ukraine. Chính quyền Kiev sẽ cung cấp phương tiện, chỗ ở và hỗ trợ y tế cho những người muốn sơ tán, bà Vereshchuk nói thêm. Nỗ lực sơ tán dân bắt đầu diễn ra chỉ một tuần sau khi Ukraine tái kiểm soát thành phố Kherson. Khu vực vẫn hứng chịu hỏa lực dữ dội cho đến nay. Trong khi việc Ukraine tái kiểm soát Kherson làm thay đổi cục diện xung đột, thì nỗ lực sơ tán đông đảo người dân đã nhấn mạnh các khó khăn chồng chất mà Kiev đang phải đối mặt do Nga tập kích dữ dội vào hệ thống điện và sưởi ấm giữa mùa đông. Khắp Ukraine đang mất điện diện rộng, hàng triệu người không có điện, hệ thống sưởi và nước sinh hoạt, trong khi tuyết đã bao phủ ở thủ đô Kiev và nhiều thành phố khác. Công ty vận hành lưới điện quốc gia Ukrenergo cho biết, bắt đầu từ ngày 21 tháng 11, tình trạng cúp điện 4 giờ mỗi ngày sẽ diễn ra ở 15 tỉnh thành Ukraine. Hơn 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của quốc gia này đã bị hủy hoại trong vài tuần gần đây.
Ukrenergo thông báo hàng ngàn cây số đường dây điện cao thế hiện không thể hoạt động, ảnh hưởng tới lưới điện trên cả nước. Thị trưởng thành phố Kiev, ông Vitaly Klitschko đã kêu gọi mọi người chuẩn bị sẵn sàng cho khả năng bị cúp điện kéo dài. Ông nói hãy đề phòng tình huống xấu nhất. Thật sự tôi không muốn nói về điều này, nhưng chúng ta phải chuẩn bị với kịch bản không có điện, nước, không thể sưởi ấm, không có dịch vụ và hệ thống liên lạc. Ông Hans-Henry Kluge, giám đốc WHO ở khu vực châu Âu cảnh báo rằng một nửa cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị tàn phá hay hư hỏng. Điều đó tác động mạnh mẽ đến hệ thống y tế và sức khỏe của người dân. Mùa đông này sẽ là cuộc chiến sinh tồn cam go với hàng triệu người Ukraine. Và ước tính có khoảng 3 triệu người sẽ phải di tản để chạy trốn giá rét và tìm kiếm an toàn, WHO dự báo. Nhiệt độ có thể giảm sâu tới âm 20 độ C ở nhiều vùng trên cả nước. Bình luận về đợt tấn công lớn mà Nga thực hiện từ ngày 15 tháng 11, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh các cơ sở hạ tầng được đề cập đều liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến tiềm năng quân sự của Ukraine. Việc Ukraine không sẵn sàng giải quyết vấn đề và không tham gia đàm phán cũng như từ chối nội dung đã thống nhất về văn bản theo thỏa thuận Istanbul là nguyên nhân sâu xa của hậu quả này, ông Peskov cáo buộc. Khủng hoảng năng lượng ở Ukraine ngày càng trở nên tồi tệ hơn khi một nhóm chuyên gia Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế báo cáo các vụ pháo kích xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đã gây thiệt hại lớn. Tuy nhiên, họ kết luận rằng hiện không có nguy cơ mất an toàn hạt nhân đối với nhà máy do Nga kiểm soát. Mặc dù xảy ra pháo kích dữ dội, nhưng các thiết bị then chốt vẫn không bị ảnh hưởng và hiện không có lo ngại lớn về an ninh hay an toàn hạt nhân. Cơ quan hạt nhân của Liên Hợp Quốc báo cáo, những vụ pháo kích ở Zaporizhzhia đã dấy lên lo ngại về thảm họa Chernobyl tái diễn. Cách Zaporizhzhia khoảng 500 km vào năm 1986, vụ nổ ở nhà máy Chernobyl chính là thảm họa hạt nhân kinh khủng nhất trong lịch sử do con người gây ra. Nhà máy Zaporizhzhia cung cấp khoảng 20% điện năng cho Ukraine trước xung đột. Khi khói lửa nổ ra, nhà máy đã nhiều lần phải sử dụng máy phát điện để duy trì hoạt động và đảm bảo an toàn. Thưa quý vị, TASS trích báo cáo của Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 11 khẳng định các đơn vị pháo binh và tên lửa Nga đã công phá 4 trung tâm chỉ huy quân sự của Ukraine trong vòng 24 giờ. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết 4 trung tâm chỉ huy quân sự Ukraine đã bị oanh kích ở Kharkiv, Donetsk và Zaporizhzhia. Phát ngôn viên nói thêm, quân Nga đã sử dụng pháo phản lực và súng phun lửa hạng nặng, thổi bay nỗ lực tiến công của Ukraine ở thành phố Kupiansk thuộc Luhansk. Có 35 chiến binh Ukraine bị tiêu diệt, 2 phương tiện bọc thép và 4 xe tải cũng bị phá hủy. Ngoài ra, Nga khẳng định đã đánh bật nỗ lực tiến công của Ukraine ở thành phố Liman thuộc Donetsk và tiêu diệt 20 binh sĩ trong ngày 20 tháng 11. Về phía Kiev, bà Hanna Malia, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine cho biết Donetsk hiện là nơi diễn ra các cuộc giao tranh tàn khốc nhất ở tiền tuyến vào lúc này. Tờ Pravda của Ukraine dẫn lời bà Hanna Malia khẳng định, sau khi Kherson được giải phóng, lực lượng Nga đang tìm kiếm một nơi để có những tin tức chiến thuật nhằm nâng cao tinh thần của các binh sĩ. Họ hiện đang tập trung nỗ lực ở phía đông và trước hết, điểm nóng nhất là Donetsk. Chỉ có thời tiết xấu mới có thể ngăn cản quân Nga tiến hành các cuộc tấn công với cường độ như những gì đã làm hồi trước. Trong nửa cuối tuần qua, lực lượng vũ trang Ukraine đã đẩy lùi hàng trăm cuộc tấn công của Nga mỗi ngày trên mặt trận Donetsk. Bây giờ do thời tiết, các nỗ lực tấn công đã giảm nhẹ, nhưng vẫn có gần 400 cuộc tấn công mỗi ngày ở toàn bộ mặt trận phía đông, bà Malia nói thêm. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine lưu ý lực lượng Nga không bao giờ từ bỏ mục tiêu tiếp cận biên giới hành chính của tỉnh Donetsk, song lực lượng vũ trang Ukraine đã đẩy lùi toàn bộ các cuộc tấn công một cách hiệu quả. Hiện báo cáo của các bên về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Theo Reuters, việc Nga rút quân khỏi Kherson và chưa có một chiến tích ấn tượng ở miền Đông đã tạo nên áp lực khổng lồ cho tướng Sergei Surovikin, chỉ huy lực lượng Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, người vốn có biệt danh là vị tướng ngày tận thế vì tính cách quyết liệt của ông. Tướng Sergei Surovikin ngày 9 tháng 11 khẳng định lực lượng của Moscow phải rút khỏi thành phố Kherson và bờ Tây sông Dnipro vì họ đang phơi mình dưới hỏa lực của địch. Theo Reuters, ông Surovikin, 56 tuổi, là một vị tướng lão luyện từng tham gia các chiến dịch ở Chechnya và Syria. Ông đã tuyên bố Nga hoàn tất rút quân khỏi Kherson vào ngày 11 tháng 11, giúp Moscow có thể bảo vệ trang thiết bị và tái triển khai lực lượng tới các mặt trận khác mà họ có lợi thế hơn. Theo ước tính của Mỹ, lực lượng mà Nga rút khỏi Kherson lên tới khoảng 3 vạn binh sĩ.
Một số đơn vị đã được chuyển từ miền Nam đến miền Đông Ukraine, nơi giao tranh đang bùng nổ dữ dội nhất. Tướng Surovikin cũng đứng trước áp lực lớn, phải chứng minh được nhận định của ông là đúng đắn bằng cách đem về thắng lợi quân sự cho Nga ở miền Đông. Tổng biên tập đài RT của Nga, bà Margarita Simonian, hồi tuần trước nói với tướng Surovikin trên sóng truyền hình rằng chúng tôi chờ đợi ông mang tới những kết quả vĩ đại và cầu nguyện cho ông. Tôi cầu nguyện cho ông mỗi ngày. Bà Simonian cũng kêu gọi ông Surovikin phớt lờ lời chỉ trích ngớ ngẩn từ các blogger quân sự Nga, những người đã nghi ngờ quyết định rút quân khỏi thành phố Kherson. Một trong số các blogger này là Valalen Tatarsky, sở hữu hơn nửa triệu người theo dõi trên Telegram, đã chỉ trích tướng Surovikin vì để cho Tổng thống Ukraine Zelensky có thể đến thăm thành phố Kherson trong thời gian gần đây. Ngoài ra, học giả có sức ảnh hưởng sâu rộng Alexander Dugin, người có con gái bị ám sát ở ngoại ô Moscow vào tháng 8, cũng đang tạo thêm áp lực cho tướng Surovikin. Ông Dugin từng nói rằng Kherson là lãnh thổ cuối cùng ở Ukraine mà quân đội Nga có thể từ bỏ sự kiểm soát. Ranh giới đã bị bước qua, ông Dugin bày tỏ quan điểm trên tờ báo dân tộc chủ nghĩa Stargrad. Theo Reuters, nhiều quan chức cấp cao ở Điện Kremlin cũng kêu gọi vị tướng hàng đầu Nga phải giành lại quyền kiểm soát Kherson trong tương lai. Tuy nhiên, điều này thật khó đạt được trong mùa đông khắc nghiệt. Tương tự, việc giành lợi thế đột phá ở miền Đông cũng không phải là nhiệm vụ dễ dàng cho quân Nga khi phương Tây vẫn viện trợ quân sự ồ ạt cho Kiev. Theo Reuters, một số quan chức Nga nghi ngờ Ukraine có thể sắp mở cuộc phản công thứ 3 từ phía Tây đất nước với binh sĩ được điều chuyển từ Kherson. Nhiều nhà bình luận quân sự nổi tiếng ở Nga cũng bày tỏ bất bình với quân đội nước này. Nhà phân tích Maxim Yushchin hồi tuần trước đã phát biểu trên sóng truyền hình, chỉ trích một số chính trị gia nói rằng quân đội Nga mạnh mẽ đến mức có thể chạm tới biên giới Ba Lan, Berlin, eo biển Machi và Lisbon. Những ảo tưởng đó là một màn tấu hài, ông Yushchin nói. Dù vậy, một số quan chức quân sự Mỹ nói với Reuters rằng dưới sự dẫn dắt của tướng Surovikin, Nga đã rút quân khỏi Kherson một cách tương đối có trật tự so với những lần lui binh vội vã trước đó. Cuộc hành quân khỏi Kherson của Nga diễn ra nhanh chóng và suôn sẻ hơn dự đoán của giới quan sát phương Tây. Tình báo Bộ Quốc phòng Anh ngày 20 tháng 11 đánh giá lực lượng của Moscow có thể nói là đã rút quân thành công do tổn thất ít nhất về binh sĩ, đồng thời có thể phá hủy nhiều mục tiêu quan trọng trên đường rút quân. Điện Kremlin hiện không thảo luận về khả năng ban bố lệnh động viên quân dự bị lần thứ 2 ở Nga. Theo phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov khẳng định trong cuộc họp báo ngày 21 tháng 11. Ông Peskov cho biết Nga sẽ hoàn thành các mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Mặt khác, Điện Kremlin chưa tiết lộ thời điểm Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ tổ chức cuộc họp đặc biệt về việc hỗ trợ các quân nhân vừa được động viên nhập ngũ. Chúng tôi sẽ thông báo vấn đề này trong thời gian phù hợp, hãng tin TASS trích lời phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 21 tháng 11 cho biết. Theo TASS, sau cuộc thảo luận với tỉnh trưởng tỉnh Tver, ông Igor Rudenza ngày 7 tháng 11, Tổng thống Putin đã dành sự quan tâm đặc biệt về hỗ trợ các tân binh Nga. Tổng thống Putin vào đầu tháng 11 cho biết có khoảng 80.000 tân binh đang chiến đấu ở Ukraine, bao gồm 50.000 người tham gia ở những nơi tiền phương ác liệt. Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 28 tháng 10, Nga thực hiện lệnh động viên một phần, thông báo đã huy động 300.000 quân nhân dự bị tham gia vào chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thưa quý vị, trang Different News cho biết các quan chức quốc phòng hàng đầu châu Âu đang có cuộc thảo luận khó khăn về cách cân bằng giữa ủng hộ vũ khí cho Ukraine với đảm bảo có đủ thiết bị cho nhu cầu phòng thủ của chính đất nước mình. Các nước thành viên NATO đã gửi hàng tỷ đô la vũ khí và thiết bị cho Ukraine, nhiều đến mức họ bắt đầu cảm thấy bất an cho sự phòng thủ của chính mình. Đô đốc Rob Bauer, Chủ tịch Ủy ban quân sự của NATO, phát biểu tại Diễn đàn An ninh Quốc tế Halifax ở Canada vào cuối tuần qua. Khi bạn tiếp tục gửi vũ khí cho Ukraine, bạn cũng phải liên tục đánh giá và xem xét các hiểm họa đối với đất nước của mình và liệu sự chuẩn bị trước các mối đe dọa đã đủ hay chưa. Ông Bauer nói thêm, Nga đã mất đi nhiều binh sĩ, xe tăng và tiêm kích trong chiến đấu, khiến sức mạnh tổng quan của Moscow giảm xuống. Tuy nhiên, các nước NATO còn phải tính toán về năng lực và tốc độ mà Nga có thể tái xây dựng nguồn lực. Người Nga cũng gặp vấn đề thiếu hụt trong kho dự trữ vũ khí, giống như các nước châu Âu, ông Bauer nhận định. Phát biểu trực tuyến tại diễn đàn Halifax, Tổng thống Ukraine Zelensky cảnh báo không thể để Nga có thời gian để nghỉ ngơi và tái tạo nguồn lực.
Giữa lúc có nhiều ý kiến kêu gọi hòa đàm, ông Zelensky cho rằng một lệnh ngừng bắn sẽ không thể đảm bảo hòa bình. Nga chỉ đang cố gắng tìm kiếm một thỏa thuận đình chiến ngắn hạn, một quãng thời gian để xây dựng lại sức mạnh. Ai đó sẽ nói điều này là sự kết thúc giao tranh, nhưng thực ra nó chỉ là một quãng nghỉ và mọi thứ sẽ còn tồi tệ hơn. Tuy nhiên, bất chấp những lời kêu gọi của Kiev, sự giúp đỡ của phương Tây cũng có giới hạn. Tham mưu trưởng quân đội Canada, tướng Wayne Erie mới đây cho biết, việc cân bằng nhu cầu vũ khí của Ukraine và của chính Canada là điều khiến tôi giật mình tỉnh giấc vào ban đêm. Chúng tôi phải tính toán không ngừng để xem xét có thể cho đi những gì và để lại những gì cho lực lượng của Canada trong tương lai. Chúng tôi phải đảm bảo các kế hoạch dự phòng và phải tính đến khả năng sản xuất của ngành công nghiệp vũ khí, tướng Erie phát biểu tại diễn đàn Halifax. Sau khi Canada viện trợ cho Ukraine nhiều hệ thống pháo M777 và hơn 25.000 đạn pháo vào đầu năm nay, Tổng tham mưu trưởng Wayne Erie cho biết ông đã đến thăm các nhà máy sản xuất vũ khí để tìm cách tăng nguồn cung cấp. Tuy nhiên, điều này không dễ thực hiện do quá trình sản xuất phức tạp và có vô số thử thách về chuỗi cung ứng, trang Different News đưa tin. Không quân Hoàng gia Anh được nhìn thấy đang chuẩn bị cung cấp tên lửa Brimstone 2 tiên tiến cho Ukraine, báo The Telegraph mới đây cho biết. Anh Quốc đã gửi tên lửa Brimstone cho Ukraine cách đây khoảng 6 tháng, nhưng mẫu mới nhất đã được cải thiện tầm bắn lên gấp đôi so với phiên bản trước, cho phép lực lượng phòng thủ Ukraine có thể nhắm mục tiêu quân Nga ở khoảng cách an toàn hơn. Theo Sky News, trong những tháng gần đây, lực lượng Ukraine đã nỗ lực phá hủy các xe tăng, phương tiện và nguồn cung cấp hậu cần của Nga từ khoảng cách xa. Tên lửa Brimstone có chi phí khoảng 175.000 bảng Anh mỗi chiếc, sử dụng laser dẫn đường để nhắm mục tiêu. Vũ khí này rất chính xác, tránh gây ra thiệt hại ngoài dự tính. Vào cuối tuần trước, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã thông báo gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine trị giá 50 triệu bảng Anh. Các nước phương Tây phải cẩn thận không lệ thuộc sâu sắc hơn vào Trung Quốc khi Bắc Kinh ngày càng kiểm soát nhiều cơ sở hạ tầng quan trọng và một số ngành công nghiệp cốt lõi của phương Tây. Đó là quan điểm của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Jens Stoltenberg đưa ra vào hôm 21 tháng 11. Theo Reuters phát biểu trước Hội đồng Nghị viện NATO ở Madrid, ông Stoltenberg cho rằng chúng ta đang nhìn thấy nỗ lực tăng cường của Trung Quốc để kiểm soát các cơ sở hạ tầng chiến lược, chuỗi cung ứng và các mảng công nghiệp cốt lõi của phương Tây. Chúng ta không thể để người khác lợi dụng điểm yếu và tác động tiêu cực đến chúng ta. Trong bài phát biểu mở màn cuộc họp, ông Stoltenberg cho rằng mục tiêu chi 2% GDP cho quốc phòng nên là mức sàn thay vì mức trần của các nước thành viên NATO khi đầu tư phát triển quân đội. Mặt khác, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cũng phát biểu tại Hội đồng Nghị viện NATO, cho biết cảnh sát Tây Ban Nha sẽ được triển khai tới Ukraine trong vài tuần tới để điều tra một số cáo buộc về tội ác chiến tranh. Ngoài ra, Thủ tướng Sánchez cũng thông báo một trung tâm huấn luyện cho binh sĩ Ukraine ở thành phố Toledo, miền trung Tây Ban Nha, sẽ bắt đầu đi vào hoạt động từ cuối tháng 11 này. Chuyển sang các tin tức khác. Thưa quý vị, Fox News gần đây có bài viết cho rằng Trung Quốc đang tăng cường năng lực oanh kích Mỹ với các tên lửa phóng từ tàu ngầm. Hãng tin dẫn lời một chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ cho biết các tên lửa mới của Bắc Kinh có thể phóng từ vùng biển xung quanh Trung Quốc vươn tới đất liền Hoa Kỳ. Đô đốc Hải quân Mỹ Samuel Paparo, chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương, nói với một nhóm phóng viên quân sự ở Washington ngày 18 tháng 11 rằng các tàu ngầm lớp hình 094 của Trung Quốc đang được trang bị tên lửa đạn đạo liên lục địa GL-3, Bloomberg đưa tin. Đô đốc Paparo nói thêm, các vũ khí này có thể đe dọa Mỹ. Chúng tôi sẽ theo dõi sát sao động thái của những tàu ngầm này. Bộ Quốc phòng Mỹ vào tháng 11 năm ngoái đã công bố báo cáo thường niên về năng lực quân sự Trung Quốc. Trong đó, Lầu Năm Góc dự báo Hải quân Trung Quốc sẽ sớm có khả năng tấn công đất liền Mỹ từ các vùng biển xung quanh Trung Quốc, đặc biệt là từ Biển Đông và Vịnh Bột Hải. Hãng Bloomberg đưa tin, khi được phóng viên hỏi 6 tàu ngầm Trung Quốc mang tên lửa GL-3 đã từng tuần hành ở gần đảo Hawaii của Mỹ hay không, Đô đốc Paparo từ chối trả lời. Báo cáo của Lầu Năm Góc cho biết Hải quân Trung Quốc có 12 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân với 6 chiếc, trong đó được trang bị tên lửa đạn đạo liên lục địa GL-2. GL-2 được xem là vũ khí răn đe hạt nhân hải đối đất đầy uy lực của Trung Quốc. Tên lửa thế hệ mới GL-3 còn có tầm bắn còn xa hơn GL-2, đảm bảo Bắc Kinh có đủ năng lực tập kích sâu trong đất liền Hoa Kỳ, đài Fox News cho hay. Thưa quý vị, theo Reuters, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 21 tháng 11 khẳng định nước này không phản đối việc Mỹ hợp tác với các quốc gia ven Biển Đông.
Bình luận của Trung Quốc đưa ra khi Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đang có chuyến thăm 3 ngày tới Philippines nhằm cải thiện quan hệ của Washington với đồng minh lâu đời Manila, nỗ lực kìm hãm sức ảnh hưởng của Bắc Kinh ở khu vực. Khi được đề nghị bình luận về chuyến thăm của bà Harris, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning cho biết Trung Quốc không phản đối những sự gắn kết có lợi cho hòa bình và ổn định khu vực và không ảnh hưởng tới lợi ích của nước khác. Theo Reuters, ngày 21 tháng 11, Phó Tổng thống Harris đã gặp Tổng thống Philippines, ông Ferdinand Marcos Jr. để khẳng định cam kết không lay chuyển của Washington đối với đồng minh châu Á. Bà Harris nói với Tổng thống Marcos Jr. rằng chúng tôi sát cánh với Philippines để bảo vệ các quy tắc và chuẩn mực quốc tế ở Biển Đông. Một cuộc tấn công nhằm vào các lực lượng vũ trang, tàu hoặc máy bay của Philippines ở Biển Đông sẽ kích hoạt các cam kết phòng thủ chung của Mỹ, bà nhấn mạnh. Đáp lại, ông Marcos Jr. cho biết mối quan hệ bền chặt giữa Mỹ và Philippines ngày càng trở nên quan trọng hơn trước những biến động ở khu vực. Ông nói, tôi không thấy một tương lai Philippines không có Mỹ. Chuyển sang một số tin tức về an ninh xã hội. Thưa quý vị, ít nhất 8 người thiệt mạng khi một máy bay nhỏ lao xuống khu dân cư ở Medellin, thành phố lớn thứ nhì Colombia vào ngày 21 tháng 11. Hình ảnh từ hiện trường cho thấy lính cứu hỏa đang chiến đấu với ngọn lửa ở khu vực Belén Rosell. Thị trưởng thành phố Medellin, ông Daniel Quintero cho biết có 8 người trên máy bay. Giới chức đã nhận dạng được danh tính của tất cả các nạn nhân tại hiện trường vụ tai nạn. Thị trưởng cho biết máy bay vỡ thành 3 phần và ít nhất 6 tòa nhà đã bị va chạm, 7 ngôi nhà bị phá hủy hoàn toàn. Cơ quan hàng không dân dụng Colombia cho biết máy bay gặp nạn là một chiếc PA-31 đã rơi xuống chỉ vài phút sau khi cất cánh từ sân bay Oleja Herrera. Nguyên nhân tai nạn đang được điều tra làm rõ. Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được tiến hành khẩn trương ở đảo Java của Indonesia sau trận động đất khiến hơn 160 người thiệt mạng vào thứ Hai, ngày 21 tháng 11. Reuters dẫn lời thống đốc tỉnh Tây Java, Ridwan Kamil cho biết ít nhất 162 người thiệt mạng, đa số là trẻ em do không kịp thoát nạn khi trường học sụp đổ. Hàng trăm người bị thương do địa chấn và giới chức cảnh báo số người tử vong có thể còn tăng lên. Động đất mạnh 5,6 độ với tâm chấn nông đã làm rung chuyển khu vực đồi núi ở Tây Java, tỉnh có dân số đông nhất Indonesia. Thị trấn Cianjur bị ảnh hưởng nghiêm trọng và ít nhất một ngôi làng đã bị chôn vùi trong vụ lở đất sau đó. Đến nay, nhiều vụ lở đất và địa hình miền núi hiểm trở đang làm trì hoãn công tác cứu hộ, tìm kiếm người mất tích. Ông Heri Alfiandi, người đứng đầu cơ quan tìm kiếm và cứu nạn quốc gia cho biết, các tuyến đường dẫn về nhiều ngôi làng đã bị tàn phá hoàn toàn. Quan chức nói thêm, hơn 13.000 người đã được sơ tán. Hầu hết nạn nhân tử vong là trẻ em vì lúc xảy ra thảm họa là 1 giờ chiều, khi các em đang học ở trường. Ông Alfiandi cho biết, Tổng thống Joko Widodo đã bay tới thị trấn Cianjur vào ngày 22 tháng 11 để động viên công tác cứu nạn. Ông nói, chỉ đạo của tôi là ưu tiên tìm kiếm và cứu hộ các nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát. Tổng thống Widodo bày tỏ niềm thương tiếc với gia đình người gặp nạn và cam kết về sự hỗ trợ của chính phủ. Indonesia thường xuyên xảy ra động đất kinh hoàng do nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi có hoạt động địa chất mạnh mẽ. Năm 2004, động đất 9,1 độ ở ngoài khơi đảo Sumatra, phía bắc Indonesia, đã gây nên sóng thần, tấn công 14 quốc gia, khiến 226.000 người thiệt mạng. Quảng trường Thánh Marco, địa điểm mang tính biểu tượng của thành phố Venice, nước Ý, đã bị ngập vào ngày 21 tháng 11 trong một đợt triều cường lớn. Dù quảng trường bị ngập nhưng vương cung Thánh đường nổi tiếng đã được các bức tường bằng kính bảo vệ. Theo Reuters, khi chiều dâng 89 cm vào lúc 7 giờ 30 sáng ngày 21 tháng 11, hệ thống rào chắn Moss đã được kích hoạt để bảo vệ thành phố khỏi lũ lụt. Tại quảng trường Thánh Marco, các lối đi bộ đã được thiết lập để giúp du khách và người dân địa phương không phải bì bõm lội nước. Lũ lụt ở Venice gây nên bởi nhiều tác nhân khác nhau và ngày càng nghiêm trọng hơn do biến đổi khí hậu. Các nguyên nhân chủ yếu là nước biển dâng, chiều cường cao bất thường và mặt đất bị lún, khiến thành phố đang chìm dần xuống biển. Thưa quý vị, ngày 21 tháng 11 vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden và đệ nhất phu nhân Jill Biden đã đến một căn cứ ở bang Bắc Carolina để gửi lời cảm ơn các binh sĩ thủy quân lục chiến đồn trú tại đây nhân dịp lễ tạ ơn. Các quân nhân là trụ cột của đất nước chúng ta, Tổng thống Joe Biden nói với các binh sĩ thủy quân lục chiến, đồng thời bày tỏ kính trọng đối với gia đình họ. Trước đó, ông Biden cùng ngày 21 tháng 11 đã ân xá cho 2 con gà Tây có tên là Chocolate và Chip, giúp chúng không cần góp mặt trên bàn tiệc lễ tạ ơn.
Đây là một truyền thống vui vẻ ở Nhà Trắng để khởi động dịp lễ. Với thời tiết tháng 11 se lạnh ở bãi cỏ phía nam Nhà Trắng, Tổng thống Joe Biden nói đùa rằng ông không muốn tổ chức một sự kiện kéo dài để tránh cho cặp gà Tây bị lạnh. Mặt khác, đệ nhất phu nhân Mỹ Jill Biden ngày 21 tháng 11 cũng đón nhận cây thông Giáng sinh được một cỗ xe ngựa chở tới Nhà Trắng. Cây thông Giáng sinh năm nay đến từ bang Pennsylvania. Nó sẽ được đặt ở phòng xanh theo truyền thống có từ thời Tổng thống Dwight D. Eisenhower. Tại Nhà Trắng ngày 21 tháng 11 vừa qua, bà Jill Biden cũng bày tỏ niềm thương tiếc các nạn nhân trong vụ án kinh hoàng tại hộp đêm ở bang Colorado. Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Kinh tế Đức Robert Habeck hôm thứ Hai ngày 21 tháng 11 không loại trừ khả năng đất nước phải tiến hành cắt điện luân phiên trong mùa đông, dù ông cho biết nguồn cung đã được cải thiện. Ông Habeck cho biết chính phủ Đức đã thực hiện mọi biện pháp phòng ngừa để tránh bị cắt điện và tình hình cung ứng đã được cải thiện đáng kể so với mức nghiêm trọng hồi tháng 9. Theo ông Habeck, mức nước ở các dòng sông đã tăng lên, giúp đảm bảo việc vận chuyển than đá bằng tàu thủy. Đồng thời, lượng mưa tăng lên đã làm đầy các hồ chứa phục vụ cho các nhà máy thủy điện. Trước đó, vào tháng 9, ông Habeck cho biết Đức có kế hoạch duy trì hai nhà máy điện hạt nhân cuối cùng là Isar 2 và Neckarwettem để có nguồn điện dự trữ cho đến ngày 15 tháng 4 năm sau. Thưa quý vị, Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã đến thăm một ngôi trường ở hạt Staffordshire và cùng các học sinh làm thí nghiệm khoa học trong ngày 21 tháng 11. Ông Sunak nói với các học sinh rằng đất nước cần nhiều nhà khoa học hơn. Thủ tướng Anh phản ứng hứng khởi khi nghe rằng khoa học là môn yêu thích của nhiều học sinh. Ông nói thật tuyệt nếu chúng ta có thêm nhiều nhà khoa học, chúng ta cần thêm rất nhiều người nghiên cứu các vấn đề về khoa học. Thủ tướng Sunak cho biết khi khoa học giúp khám phá ra điều mới mẻ, đất nước sẽ có thể tạo ra thêm nhiều việc làm và các doanh nghiệp tuyệt vời. Trước đó cùng ngày, ông Sunak đã có bài phát biểu xoay quanh vấn đề đổi mới tại hội nghị của Liên đoàn Công nghiệp Anh CBI ở Birmingham. Trong đó, ông cho biết muốn đầu tư nhiều hơn vào trường học và mang đến cho tất cả trẻ em ở Anh một nền giáo dục đẳng cấp thế giới. Theo Reuters, Tổng thống đắc cử Brazil ông Lula da Silva đã rời bệnh viện hôm thứ Hai ngày 21 tháng 11 sau một thủ thuật loại bỏ các màng có khả năng gây ung thư ở dây thanh quản. Các bác sĩ cho biết thêm rằng họ không tìm thấy khối mô bất thường nào trong quá trình làm thủ thuật. Các bác sĩ tại bệnh viện Sírio-Liban ở Sao Paulo, nơi ông Luiz Inácio Lula da Silva, 77 tuổi, từng điều trị ung thư vòm họng 11 năm trước cho biết, quy trình vừa qua đã loại bỏ những mảng trắng nhỏ gọi là bạch sản khỏi dây thanh quản. Bạch sản có thể hình thành do chấn thương và kích ứng lặp đi lặp lại hoặc do tiếp xúc với thuốc lá và rượu. Trong một số ít trường hợp, nó có thể phát triển thành ung thư. Các bác sĩ cho biết trong một ghi chú rằng họ không tìm thấy dấu hiệu của khối u hoặc khối mô bất thường trong quá trình phẫu thuật. Theo Reuters, giọng nói vốn nghiêm nghị của ông Lula đã khàn đi trong những tháng cuối của cuộc bầu cử Tổng thống Brazil. Ông Lula đã chiến thắng vào tháng trước, ngăn Tổng thống cánh hữu Jair Bolsonaro tiếp tục nhiệm kỳ thứ hai. Tên lửa đẩy Y-15 sắp được Trung Quốc dùng để phóng tàu có người lái Thần Châu 15 lên không gian. Vừa qua, hệ thống tên lửa đã được cải thiện toàn diện để có thể hoàn thành nhiệm vụ một cách hiệu quả hơn. Đài CCTV dẫn lời nhà phát triển tên lửa cho biết. So với tên lửa Y-14 đã đưa tàu Thần Châu 14 lên không gian vào đầu năm nay, tên lửa Y-15 mới đã có 45 sửa đổi và 3 nâng cấp quan trọng. Cụ thể, để đảm bảo vụ phóng đưa tàu Thần Châu 15 lên quỹ đạo một cách chính xác và không bị ảnh hưởng bởi thời tiết, các nhà phát triển đã cải thiện hệ thống điều khiển và hệ thống đo đạc từ xa của tên lửa Y-15. Tên lửa Y-15 thuộc dòng tên lửa Trường Chinh 2F. Hiện là loại tên lửa duy nhất của Trung Quốc phục vụ cho các sứ mệnh không gian. Các chuyên gia Trung Quốc cho rằng tên lửa đẩy vẫn còn có thể đạt tới mức độ phát triển đột phá hơn nữa trong tương lai. Trung Quốc dự kiến phóng thêm tàu vũ trụ chở phi hành đoàn Thần Châu 15 vào cuối năm nay. Trước đó, vào ngày 12 tháng 11 vừa qua, nước này đã phóng tàu Thiên Châu 5 mang theo hàng hóa cần thiết để chuẩn bị cho nhiệm vụ. Theo dự kiến, trạm vũ trụ Thiên Cung của Trung Quốc sẽ hoàn thiện vào cuối năm nay. Đây sẽ là nơi diễn ra hơn 1.000 thí nghiệm khoa học trong suốt thời gian hoạt động. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.